Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mẹ vợ và vợ đẩy tôi ra khỏi nhà. Cho thấy ma. Hai tay tôi không ngừng vẫy trong không khí. Thở hổn hển và khóc. Nhưng trước mắt ngoài ngôi nhà quen thuộc, không hề thấy có thây ma đáng sợ. Càng không có mùi của máu thịt. Tôi vô thức sờ vào cơ thể mình. Tay chân vẫn còn, đầu óc minh mẫn, lục phủ ngũ tạng cũng không bị kéo ra. Nhanh chóng lấy điện thoại ra xem. Thời gian đã trở lại 7 ngày trước khi thây ma bùng phát. Wow, tôi đã được trùng sinh rồi. Ngay khi tôi còn chưa kịp phản ứng, cửa bị đẩy ra. Vợ tôi, Đường Tiểu Hoa thò đầu ra. Anh ở bên ngoài la lối gì đó. Đồ mẹ em nhờ mua anh đã mua được chưa? Trà xanh chết tiệt. Nhìn thấy khuôn mặt hôi hám của cô ta, trong đầu tôi lập tức hiện ra một kế hoạch trả thù. Tôi nhanh chóng sắp xếp cảm xúc một chút, đi theo vợ vào cửa. Mà lúc này mẹ vợ đang mở. Và cái người mà bà ta gọi là anh họ thực ra là người yêu Lưu Hạo, đang ngồi trên sofa xem tivi. Vừa nhìn thấy tôi, Trương Khải Phân lập tức cất đi nụ cười trên mặt. Sơn Thành, những gì tôi bảo cậu mua, cậu đã mua được chưa? Tôi chợt nhớ ra. Hôm nay Trương Khải Phân bảo tôi đi mua đồ skincare cho bà ta. Sau khi mua về lại còn cố ý tìm lỗi. Nói nhãn hiệu tôi mua không đắt, không bằng để bà ta mua online, bắt tôi phải chạy tới chạy lui mấy lần. Dưới trời nắng nóng, tôi phải bỏ ra 1 tháng lương mới mua được kem dưỡng da. Trực tiếp ném vào chân bà ta và Lưu Hạo. Kem dưỡng da bị vỡ ngay tại chỗ, dọa cho Trương Khải Phân giật mình nhảy lên. Lưu Hạo và Đường Tiểu Hoa nhanh chóng đỡ bà ta. Anh đang muốn làm gì vậy? Tôi liếc mắt nhìn một tí cũng không muốn giải thích. Xem người ta vẫn là người nhà. Vậy tôi là cái gì? Tôi đang chuẩn bị về phòng để suy nghĩ về chuyện trùng sinh. Nhưng Đường Khải Phân lao về phía tôi, giơ tay chuẩn bị tát vào mặt tôi. Tát cho tôi một cái, đồ đàn ông vô dụng. Dám làm vỡ hộp kem dưỡng của tôi bắt lấy tay kia Trương Khải Phân, dùng lục ném mạnh về phía bên cạnh. Chỉ nghe một tiếng chát, cái tát như vô tình đập mạnh vào mặt Lưu Hạo. Mặt Lưu Hạo lập tức đỏ lên 5 dấu ngón tay. Sắp đến tận thế rồi, tôi còn cần phải chịu đựng chi nữa? Dưới vẻ mặt bối rối của họ, tôi vào phòng mình. Giày cũng không cởi, liền nằm trên giường. Tôi không khóc, chỉ có cười. Nếu như tôi đã sống lại 7 ngày trước. Nhưng với tôi mà nói, khi Đường Tiểu Hoa và Trương Khải Phân ném tôi ra ngoài, chuyện cũng vừa xảy ra vừa tiếng trước. Đã nửa tháng kể từ khi dịch bệnh bùng phát. Theo yêu cầu của Trương Khải Phân, những gì có thể ăn trong nhà đều do bà ta phân phối. Nhưng dù tiết kiệm thế nào, khẩu phần ăn ở nhà vẫn là tiêu hao rất nhanh. Vì vậy, 3 người bọn họ quyết định ném mình cho thây ma. Thật lố bịch. Hôm đó tôi mới biết, Đường Tiểu Hoa mang thai đứa con của Lưu Hạo. Đã 3 tháng rồi. Tôi khóc lóc và cầu xin họ. Đường Tiểu Hoa đá tôi mấy cái. Lưu Hạo dùng gậy đập đầu tôi. Trương Khải Phân dùng dao đâm tôi vài nhát, càng làm cho tôi tuyệt vọng thêm. Bây giờ luân hồi kiếp này, tôi thề nhất định sẽ trả thù. Tôi đứng dậy và chuẩn bị đi ra ngoài. Vừa đi đến cửa thì nghe thấy tiếng nói bên ngoài. Mẹ, bình thường con đã nói mẹ đừng cứ nhắm vào anh ấy. Sao mẹ không nghe? Tiểu Hoa, làm sao con có thể giúp nó? Xem ra con vẫn là bị cái tên không có tiền đồ đó mê hoặc rồi. Cứ tiếp tục như thế, có phải người mẹ này con cũng không cần không? Tôi muốn nói với hai người rằng, hai người đừng quên là căn nhà này còn phải đợi anh ta trả đấy. Nếu hai người ép anh ta đi, khoản vay mua nhà đó hai người có trả không? Hai người không nói nữa. Đột nhiên Trương Khải Phân mở miệng. Bây giờ con muốn mẹ làm sao? Đi xin lỗi nó sao? Nghe thấy điều này, tôi nhanh chóng mở cửa và đi ra ngoài. Dì à, mấy ngày hôm nay nóng quá. Cũng trách tính khí của con không tốt. Như vậy đi, con mời dì đi du lịch một chuyến. Như một lời xin lỗi. Dì cũng có thể thư giãn. Dì thấy thế nào?
Nghe đến đi du lịch trong phút chốc làm cho Trương Khải Phân mở sáng mắt. Nhanh chóng chạy đến xem điện thoại của tôi. Tôi đặc biệt chọn cái đắt nhất cho bà ấy. Xem trang chi tiết, giới thiệu sang trọng, khoảnh khắc làm cho khuôn mặt già nua cay đắng của bà ta cười nở thành hoa. Cứ nói với tôi cái này là tốt. Cái này tốt đến Trương Khải Phân luôn coi thường tôi là một người làm video phim hoạt hình, mắng tôi nghề nghiệp không đàng hoàng, nói tôi không xứng với con gái của bà ta, nhưng lại thoải mái tiêu số tiền kiếm được khi làm streamer, không hề khách sáo. Tôi bảo Đường Tiểu Hoan xin công ty nghỉ phép để đi cùng. Cô ta của nhiên rung động, lập tức gọi cho công ty xin nghỉ phép hàng năm. Nhìn dáng vẻ chảy nước miếng của Lưu Hạo, tuy tôi ghét anh ta, nhưng bây giờ ha ha, Lưu Hạo cũng cùng đi đi. Như vậy cũng có thể giúp tôi chăm sóc dì và Tiểu Hoa. Lưu Hạo vui sướng như điên, nhanh chóng cảm ơn tôi. Tôi lấy điện thoại ra nói với Đường Tiểu Hoa, tiền trong thẻ của tôi bây giờ không đủ cho 3 người du lịch. Em thanh toán giúp anh trước. Anh cố gắng làm video ngắn, đến lúc đó trả lại gấp đôi. Tiểu Hoa mới đầu không muốn, nhưng khi tôi nói trả lại cho cô ta gấp đôi, lập tức trả tiền cho lần du lịch này. Ngay cả Trương Khải Phân cũng không ngăn được. Tôi cười thầm trong lòng, chỉ có thể trách kiếp trước tôi là một đứa ngốc, đem Đường Tiểu Hoa coi như tất cả của tôi. Đêm đó, tôi đã trốn trong nhà vệ sinh cả đêm để kiểm tra thông tin. Sáng sớm ngày hôm sau, xem họ nhiệt tình thảo luận các loại trò chơi du lịch. Bận đóng gói hành lý, tôi muốn ghê tởm muốn nôn, nhưng tôi lại phải yêu cầu họ tạm thời rời đi vài ngày. Nói lời chào với họ rồi lấy cớ ra ngoài làm việc. Ra khỏi cửa, lái chiếc xe tải yêu quý của mình đi tìm nhà. Cuối cùng, tôi tìm thấy một căn hộ áp mái rất thích hợp. Mật khẩu gọi điện thoại liên lạc được với chủ nhà, giải quyết các vấn đề liên quan bàn hợp lý hết. Sau đó lại không ngừng nghỉ, liên hệ với một công ty trang trí. Tôi bảo sư phụ lấy hết kính, tất cả đều đổi thành kính chống đạn một chiều, thêm một lớp lưới chống trộm tích hợp. Bên trong còn có rèm cửa không sáng được lắp đặt. Bây giờ cho dù là tầng trên cùng tôi cũng không dám bất cẩn. Cửa chống trộm của căn nhà thuê này là thứ tôi lo lắng nhất. Lại bảo sư phụ đổi cho tôi một cái khác, cửa chống cháy nổ dày 50 cm. Bên ngoài cửa chống nổ, thêm cho tôi một cánh cửa sắt chắc chắn, thêm một tuyến phòng thủ, thêm một phần an toàn. Dù sao, tôi biết sức mạnh hủy diệt của thây ma rất đáng sợ. Những hành động này làm cho thợ sửa chữa ngơ người. Chàng trai, cậu làm cho chỗ này chắc chắn như vậy, rốt cuộc là muốn làm gì vậy? Tôi không dám nói thật với anh ta, chỉ đành trả lời cho có lệ. Tôi sợ độ cao, lại sợ bị trộm. Sư phụ nhìn tôi một cái. Tôi đưa số tiền khẩn cấp cho tôi trước, bắt đầu cải tạo. Tôi lại nhanh chóng đi đến một nơi khác, mua 20 tấm pin mặt trời lớn. Ông chủ và sư phụ nhanh chóng chuyển lên trên, bắt đầu lắp đặt. Ha ha, tôi đã đặt thêm 50 pin siêu lớn vào bình canxi. Được rồi, nhiệm vụ hôm nay đã hoàn thành. Tôi mệt mỏi về tới nhà, đang chuẩn bị nghỉ ngơi. Nhớ lại ngày mai còn phải tiếp tục mua các vật tư khác. Trong nhà không có ai. Tôi xem thời gian. Giờ này, Trương Khải Phân chắc đã đến công viên để nhảy múa. Một thời gian trước, bà ta đã đưa các ông bà già giở trò vô lại nằm dưới đất giành sân bóng rổ. Bà ta sẽ không bỏ qua cơ hội khoe khoang lần này. Tôi mở một chai đồ uống, đang chuẩn bị uống hết. Đột nhiên nghe thấy trong phòng truyền đến một âm thanh nhỏ. Tôi nhẹ nhàng bước qua nghe. Suýt nữa là nôn ra hết những gì hôm qua ăn. Anh Hạo, anh thực sự thích em sao? Vậy em gọi anh là chồng được không? Thích, đương nhiên thích em rồi. Lại đây để chồng hôn một cái. Chớt tiệt, chắc họ đang nghĩ tôi đi làm không quay về. Mới vô tư như vậy, ngoại tình bị tôi bắt gặp. Tôi lại phát hiện nội tâm mình lại bình tĩnh như vậy. Lấy điện thoại ra,
vừa ghi âm vừa mua sắm đến ngày thứ 2 thức dậy. Đường Tiểu Hoa, như không có chuyện gì xảy ra. Không chột dạ chút nào cả, còn rất ngọt ngào nói với tôi. Biết tôi làm việc rất mệt, không muốn làm phiền tôi nghỉ ngơi. Tối qua cô ta ngủ trên ghế sofa trong phòng khách. Tôi bỗng nhiên giật mình. Trước đây có bao nhiêu đêm, Đường Tiểu Hoa đều dùng cái cớ này không về phòng. Trương Khải Phân liếc tôi chằm chằm đến cậu là một người đàn ông. Cho dù công việc mệt đến đâu, không thể để con gái tôi ngủ trong phòng khách. Loại người không có bố mẹ như cậu, không biết làm sao để dỗ vợ. Tôi nhanh chóng cười, nội tâm cười nhạt. Tôi không chỉ có thể để con gái bà ngủ trong phòng khách, sau này còn có thể để con gái bà vĩnh viễn ngủ ở phòng khách. Tôi cười ha ha đưa ba người ra khỏi cửa, để họ vui vẻ đi du lịch. Đóng cửa lại, tôi lập tức cất nụ cười đi, nhanh chóng tìm ra tất cả thẻ ngân hàng của mình và những thứ có giá trị. Nhưng phát hiện nhiều năm như vậy, Đường Tiểu Hoa lại không tặng tôi một món quà nào. Tôi vẫn còn nhớ ngày sinh nhật của Trương Khải Phân. Đường Tiểu Hoa bảo tôi tặng bà ta một chiếc vòng cổ ngọc trai, còn ông tôi trước mặt Trương Khải Phân, tự hào nói là hai chúng tôi cùng nhau mua để tặng cho bà ta. Đột nhiên có âm thanh tin nhắn điện thoại di động, làm gián đoạn những ký ức đau đớn của tôi. Mở ra xem, suýt nữa thì cười ra tiếng. Tiền bản quyền lưu lượng truy cập video ngắn trước đó cuối cùng đã được thanh toán. May mà tôi đã sớm chuẩn bị. Ngoài việc mỗi tháng trả góp nhà, tôi còn lén tiết kiệm rất nhiều tiền riêng. Bây giờ nó có ích rồi. Mua hàng chắc chắn không có vấn đề gì. Ra khỏi cửa, lái xe tải và đi mua vật tư. Dù sao lúc trước tôi cũng chạy xe. Đương nhiên biết rất nhiều ông chủ làm sản phẩm nông nghiệp. Một cuộc gọi đến, họ đều cho tôi một mức giá rất ưu đãi. Còn có thể giao hàng đến nhà tôi thuê. Đúng rồi, không gây chú ý. Tôi yêu cầu tất cả họ sử dụng những cái không có để đóng gói cho tôi. Bất đắc dĩ nhấc điện thoại đến, có chuyện gì vậy? Đường Tiểu Hoa dịu dàng nói đến mấy ngày này rất bận sao? Nhớ chăm sóc bản thân, đừng quá vất vả. Em sẽ rất đau lòng. Chồng ai đến nghĩ đến mình bị những nói dối, lừa không biết bao nhiêu lần. Tôi ghê tởm đến sắp nôn rồi. Đường Tiểu Hoa chuyển chủ đề, nói tối nay bọn em sẽ quay về. Anh làm cho em thêm một ít đồ ăn ngon đi. Hương Trúc trước đây rất ngon. Có muốn ăn không? Tối nay anh thực sự có việc rồi. Em cũng biết sếp của anh nóng tính. Nếu không đi, có lẽ ngay cả hoa hồng lần trước cũng không còn nữa. Đường Tiểu Hoa vừa nghe tôi nói như vậy, quả nhiên không kêu tôi nấu ăn nữa. Cúp điện thoại đi. Trong lòng tôi đột nhiên cảm thấy một chút bất an. Đường Tiểu Hoa không phải gọi điện vô cớ để quan tâm đến tôi. Tối nay tôi sẽ ở nhà thuê. Vừa hay có thể thử màn hình mới lắp đặt. Tôi mở máy tính ra, lấy ra một chai nước uống. Màn hình camera giám sát phòng khách xuất hiện. Gia đình Đường Tiểu Hoa trở về từ đoàn du lịch sang trọng. Tâm trạng của ba người đều vui vẻ, nhưng không hề biết đến chuyện sắp chào đón họ. Sắp đến ngày tận thế. Trương Khải Phân mở vali ra, lấy ra mấy túi lớn hàng khô đặc sản địa phương. Mẹ phải nhanh chóng giấu những thứ này đi, đừng để thằng nghèo hèn đó nhìn thấy. Chết tiệt, camera này thật tốt quá. Cái miệng độc ác của Trương Khải Phân và giọng nói ích kỷ đó đều nghe rất rõ. Đường Tiểu Hoa và Lưu Hạo ngồi xuống sofa anh em. Sau khi Trương Khải Phân cất đặc sản địa phương xong, đi vào bếp. Vừa ra ngoài đã đầy tức giận bắt đầu nói với Đường Tiểu Hoa. Khiếu nại tôi không hiểu chuyện. Một người đàn ông đến cơm còn không biết nấu. Mẹ nói nó chắc chắn không có công việc làm đàng hoàng. Nó và bà chủ của nó nhất định có vấn đề gì. Làm gì có chuyện tối nào cũng phải tăng ca. Đường Tiểu Hoa nghe đến đây sắc mặt đều thay đổi. Con cũng đừng để trong lòng. Coi như là nuôi một lao động miễn phí đi. Dù sao tiền lương của nó đều là vào túi của nhà chúng ta. Đúng vậy, Tiểu Hoa. Không phải còn có anh đứng về phía em sao? Lưu Hạo, cậu đừng có chen miệng vào. Nhanh đi nấu cơm đi. Lưu Hạo đành phải đi nấu cơm. Bộ camera HD này thật tốt. Ngay cả ánh mắt bất mãn của Lưu Hạo, tất cả đều có thể nhìn thấy rõ ràng. Ha ha ha, tôi càng xem càng cảm thấy vui vẻ. Lại xé ra một gói khoai tây chiên. Nhưng giây tiếp theo tôi lập tức cất đi nụ cười. Đến siêu thị, tôi lấy lý do là công ty cần mua rất nhiều vật tư. Trực tiếp tìm đến văn phòng quản lý, lừa khách hàng lớn. Người quản lý đích thân đưa tôi đi mua các loại thực phẩm tự làm nóng. Thực phẩm đóng hộp, trái cây đóng hộp, mì ăn liền, bánh quy, cà phê, các loại hàng khô, đậu phộng, hạt dưa, khoai tây chiên, dải cay, thịt khô, kẹo, sô-cô-la đều đã mua hết. Tôi lại chọn rất nhiều thực phẩm đông lạnh, trái cây và rau quả. Chờ tôi đem về cất.
Sau đó để họ giao hàng đến nhà. Những thứ khác nồi, xông, dao, đũa, lò điện tử, lò gassy, máy lọc nước, ấm đun nước, nến, quạt, các loại sạc, đèn tin, radio, bộ đàm. Đổ đầy xe tải của tôi. Đã thanh toán và đang chuẩn bị rời đi. Đột nhiên nhìn thấy bên cạnh có một đống dao làm bếp. Tôi hỏi quản lý có thể tặng tôi mấy con dao không? Người quản lý vừa nghe đã cười ha ha đến ông chủ. Nhưng thứ này đều là sản phẩm bị lỗi không dùng được. Nếu anh không chê thì cứ lấy. Miễn anh vui là được. Tôi lấy một vài cái trông có vẻ không tệ. Ném lên xe. Buổi trưa ăn một cơm. Lại chạy đến mấy hiệu thuốc nữa. Mua tất cả các loại thuốc cần thiết. Quay lại gần nhà thuê và đặt 200 thùng nước đóng chai. Nghĩ cẩn thận sợ không đủ. Nước là nguồn sống. Vội vàng lại đi mua mấy thùng nước dự trữ lớn. Và máy đốt nước mưa. Sống một mình sẽ rất chán. Tôi đi mua rất nhiều sách. Cái gì trong nước và nước ngoài đều có. Thêm 10 laptop nữa. Và hàng chục ổ cứng thay thế 100 triệu. Cũng không quan tâm đến phim ảnh hay phim truyền hình gì. Trò chơi trực tuyến đều đã tải xuống rồi. 2 ngày sau, nhà cho thuê được cải tạo hoàn toàn. Tin nhắn điện thoại di động đổ chuông rồi. Tôi vừa thấy chuyển phát nhanh camera tôi mua đã đến. Tôi mua là camera ẩn, dùng cho gia đình. Giờ cả ba đều không có ở nhà. Tôi sẽ lái đặt ngay, để không bỏ lỡ bất kỳ hình ảnh tuyệt vời nào. Mỗi phòng tôi đặt 2 cái theo đường chéo. Sau đó cũng lắp một cái ở cửa. Tôi cũng đã đổi dao bị lỗi, nhân tiện sắp xếp tất cả những gì có thể ăn được. Để lại cho họ thức ăn 1 ngày. Trước khi thây ma xuất hiện vài ngày, là thời gian hoảng loạn và thiếu hiểu biết nhất. Sau khi thiếu lương thực, tôi thực sự muốn biết Tiểu Hoa cùng mẹ và người tình sẽ làm ra được chuyện gì. Tôi đang chuẩn bị ra ngoài, điện thoại đột nhiên kêu lên. Chính là Đường Tiểu Hoa gọi tới. Trước khi nó ngoại tình, không phải gợi ý cho con nên cài một ứng dụng định vị trong điện thoại của Sơn Thành sao? Bây giờ nhìn không phải liền biết nó ở đâu sao? Chất tiệt, tôi thông minh như vậy. Một luồng hơi lạnh từ phía sau lưng xông thẳng lên não. Nhanh chóng lấy điện thoại ra kiểm tra. Thật sự nhìn thấy một ứng dụng bị cố tình ẩn. Tôi vô thức nhanh chóng gỡ cài đặt. Nhưng lý trí ngăn tôi lại. Nếu bây giờ tôi xóa ứng dụng này, chẳng phải đã phơi bày hết mọi thứ của mình sao? Nhưng chỉ cần Đường Tiểu Hoa kiểm tra mấy ngày nay, con đường tôi đã đi, chắc chắn sẽ rõ ràng. Tôi ở trong nhà thuê một thời gian dài. Ngay cả khi cô ta không chắc đó là phòng nào. Đến lúc đó tìm đến cửa, sẽ thấy rằng tôi đã tích trữ rất nhiều hàng hóa. Ngay cả khi đó không phải là ngày tận thế của thây ma, chỉ dựa vào tính tình kiêu ngạo và độc đoán bình thường của Trương Khải Phân, với lòng dạ móc mèo đó, sẽ lập tức giành hết những vật tư đi. Ngay cả khi tôi tự nhốt mình trong đó, chắc chắn bà ta cũng sẽ la hết bên ngoài. Làm cả làm bậy, lúc đó có thể sẽ làm ồn đến cảnh sát. Tôi nắm chặt tay, không cam lòng nhìn chằm chằm 3 người trên màn hình máy tính. Đánh một cái thật mạnh vào mặt mình. Không được, tôi không phục. Sơn Thành, đây là cái giá mà mày không biết nặng nhẹ. Mặc dù mày còn trẻ, nghèo, nhưng mày đã làm việc chăm chỉ, sống một cuộc đời tử tế. Lúc đầu vì sao mày lại tin tưởng Đường Tiểu Hoa? Bị lừa bởi lời nói dối của kẻ lừa đảo, còn sẵn lòng phục vụ mẹ cô ta. Còn họ lại xem mày như lao động miễn phí. Điều tức giận hơn là các Lưu Hạo còn cấm sừng mày. Nghĩ đến đây nước chảy thẳng. Tôi lau sạch nước mắt. Không cam lòng và mong muốn sống sót, truyền cảm hứng cho tinh thần chiến đấu của tôi đến cách ngày thây ma. Còn 2 ngày nữa, chỉ để họ chớt trong miệng thây ma là không đủ. Trước đó tôi phải xả giận. Tôi nhanh chóng chạy xuống lầu, ném điện thoại vào xe tải ở tầng dưới. May mà bên này là phố ăn vặt. Tôi giả vờ là một blogger ẩm thực đang quay video ngắn. Một lời mời rất nhiệt tình của ông chủ. Tôi vào ăn. Tôi không ngờ rằng trực tiếp đặt hàng 10 cân tôm càng siêu cay. Điều chỉnh điện thoại rồi ăn. Mọi người xung quanh cứ bắt đầu cổ vũ tôi tiếp tục ăn. Nước mắt và nước mũi của tôi cứ chảy như một thằng hề. Lúc này, Đường Tiểu Hoa 3 người cũng tới xem náo nhiệt. Tôi chỉ ăn một miếng 2 con tôm hùm nhỏ. Nước mắt cay chảy ra. Tôi quay lại thấy họ giả vờ ngạc nhiên. Ánh mắt Tiểu Hoa nghi hoặc, nhưng Khải Phân và Lưu Hạo đều lộ ra một biểu hiện của sự khinh miệt và chế giễu. Anh livestream thì livestream, có cần phải làm cho khó coi như vậy không? Tôi lau khô nước mắt liền nghe thấy giọng điệu của Đường Tiểu Hoa. Kinh tởm hỏi tôi đến càng kỳ lạ. Càng nhiều người đến xem. Tôi cực lời của cô ta, anh biết em không thích anh cầu thả như vậy.
cho nên lúc này mới dùng sức xa lánh em. Tiểu Hoa, em không giận anh chứ? Đường Tiểu Hoa nghe xong của nhiên nhẹ nhõm, còn liên tục gọi chồng ơi cố lên. Trông thật tuyệt vời, tôi thấy Lưu Hạo, đôi mắt sắp phun ra lửa. Tôi cảm thấy một chút hạnh phúc. Tôi nói với họ, thời gian ngắn này tôi tìm khắp nơi đồ ăn ngon. Loại cây này là thú vị nhất. Tôi đã thương lượng với ông chủ rất nhiều lần trước khi để tôi chụp ảnh. Họ tuyệt đối không thể đoán được tôi bày ra. Thấy tôi ngay cả siêu cay như vậy cũng có thể ăn được. Đã tin lời của tôi. Trương Khải Phân nhanh chóng hỏi tôi. Chỉ mình cậu ăn được nhiều như vậy, có thể kiếm được bao nhiêu? Tôi trả lời bà ta cho có đến cũng không quá nhiều. Một đêm mấy chục nghìn tệ. Chắc là có thể. Trương Khải Phân chắc chắn lộ ra ánh mắt tham lam. Về nhà, tôi không muốn ngủ với Đường Tiểu Hoa. Lại nói là phải thức khuya, sửa tất cả các video được quay hôm nay. Ngủ trong phòng khách là được rồi. Lưu Hạo lén kéo cô ta một cái. Đường Tiểu Hoa liền đổi giọng bảo tôi về phòng ngủ. Cô ta ngủ trong phòng khách tôi hoàn toàn không sao. Tôi không ngạc nhiên vào giữa đêm, nghe thấy tiếng mở cửa từ phòng bên cạnh. Âm thanh đóng cửa, tôi cười thầm. Lấy điện thoại ra, mở camera giám sát và bắt đầu ghi âm. Sáng sớm ngày hôm sau, Trương Khải Phân đang đi mua thức ăn. Tôi lập tức đề nghị đi cùng với bà ta. Trương Khải Phân bắt tôi theo thanh toán. Vừa đến siêu thị bà ta lựa đủ các loại đồ. Bình thường tự mình không nỡ mua món ăn giá cao. Hôm nay đã mua hết rồi, tôi đã trả hết rồi. Nhân tiện lại gọi dịch vụ giao hàng tận nhà. Trương Khải Phân lần đầu tiên được hưởng thụ loại đãi ngộ cao cấp này, cười sắp tét miệng rồi. Nhưng bà ta không biết, những thứ này thực ra tất cả đều được gửi đến nhà thuê của tôi. Chỉ vài ngày trước, tôi nhận thấy rằng khu phố của chúng tôi đã được lắp đặt. Đài phát thanh liền nảy ra một ý kiến hay. Lập tức nhờ người làm việc. Trở lại khu phố, tôi lặng lẽ gửi tin nhắn cho nhân viên quản lý tài sản. Nội dung bùng nổ mà hôm qua đã ghi lại được, tôi đã chỉnh sửa trong đêm và gửi cho quản lý tài sản. Trong lúc Trương Khải Phân vẫn đang phàn nàn giao hàng quá chậm, tiếng loa lớn trong khu phố đột nhiên phát ra tiếng chói tai. Sau đó là tất cả các loại âm thanh không thể diễn tả được. Đàn ông gầm như chó hoang. Phụ nữ hét lớn cố lên. Mọi người trong khu phố đều có thể nghe rõ. Trong lúc nhất thời toàn bộ chạy ra xem náo nhiệt. Một số ghét đang mắng, một số cười ha ha. Lúc này Đường Tiểu Hoa và Lưu Hạo cũng chạy ra ngoài. Nhân vật chính đều đến rồi, kịch hay sẽ bắt đầu ngay. Trương Khải Phân cười lớn. Loại phụ nữ này thật không biết xấu hổ. Người như vậy tôi thật chưa thấy qua. Không, bà ngày nào cũng tôi hỏi bà ta đến người đàn ông đó thì sao? Bà ta trả lời, đàn ông bị loại phụ nữ này cầu dẫn. Tiếng vỗ tay trên đài phát thanh lớn kết thúc. Chỉ nghe tiếng thở hổn hển và tiếng nói đến anh Hạo. Anh thật lợi hại. Lúc này em cũng chịu không nổi nữa rồi, vẫn là anh giỏi nhất. Tiểu Hoa, hay là em bảo Sơn Thành mỗi ngày về đúng giờ nấu cơm đi, được không? Đến cái này hoàn toàn không có vấn đề. Làm sao có thể để anh mệt mỏi được đến cảm ơn vợ. Còn nữa, khi nào mẹ em về quê ở? Bà ta lúc nào cũng đen mặt với anh. Em hứa với anh, vài ngày nữa sẽ nói rồi với bà ta là phá ngôi nhà cũ, xây nhà mới, đưa bà ta về quê. Vợ à, em đối với anh thật tốt. Nào để chồng hôn em thêm một cái. Nghe đến đây, Trương Khải Phân có ngu ngốc đến đâu cũng có thể nghe ra hai nhân vật chính là ai. Còn chưa đợi bà ta mở miệng, tôi dùng hết sức lực. Một cái tát mạnh vào mặt bà ta. Tôi đã đợi cái tát này quá lâu rồi, nhưng vẫn chưa đủ. Tôi đổi sang bên trái một cái tát mạnh. Trương Khải Phân bị hai cái tát bất ngờ này của tôi làm ngơ người trong nháy mắt, sắp mất xỉu rồi. Tôi tiện tay lấy ra cây gậy kính thiên văn đã chuẩn bị sẵn, vung một cái đã biến ra dài, nắm lấy tay bà ta đập mạnh. Liên tiếp 10 cái. Trương Khải Phân bị tôi tát đến mức chu lên như lợn lò mổ. Hét vào mặt tôi đến đồ chó nhà cậu. Người đàn ông hôi hàm dám đánh tôi. Những người xem náo nhiệt vây quanh. Tôi lập tức hét lên đến bà còn dám mắng tôi. Đường Tiểu Hoa với Lưu Hạo chuyện xấu này, bây giờ cả khu phố đều biết. Không phải bà mang Lưu Hạo đến sao? Bà còn nói hắn là anh họ của Đường Tiểu Hoa. Những người hóng hớt vây quanh đều lộ ra ánh mắt khinh bỉ. Trương Khải Phân nhất thời ngơ người. Chỉ cần không để ý đến bà ta lại bắt đầu giở trò. Đột nhiên ánh mắt lộ ra xấu hổ lao về phía tôi. Dáng vẻ đó giống như thây ma. Tôi nhấc một chân lên đá đi, trực tiếp đá bà ta ra ngoài 2 mét. Trương Khải Phân vừa đứng dậy vừa mắng. Còn muốn đến đánh tôi. Bây giờ tôi không sợ bà ta. Một cô con gái ngoan đen tình nhân đến rồi. Họ đang cùng nhau nghĩ ra một ý tưởng tồi. Muốn đưa bà về quê sống trong khu nhà nguy hiểm.
giờ bà còn tâm trạng đánh tôi. Trương Khải Phân vừa nghe liền sửng sốt, quay lại nhìn Lưu Hạo và Đường Tiểu Hoa chạy tới. Trong mắt tràn đầy ác độc lạnh lẽo. Sát yêu chu tâm, tôi cười lạnh nhìn Trương Khải Phân, nhảy qua kia điên cuồng mắng Lưu Hạo. Lưu Hạo vẫn chưa kịp phản ứng đây là tình huống gì, lập tức bị ngã xuống đất. Trương Khải Phân vung tay không ngừng chào hỏi trên mặt hắn. Đường Tiểu Hoa cũng hoảng sợ, nhanh chóng đẩy người mẹ điên của cô ta xuống đất, đỡ Lưu Hạo lên. Cảnh này rõ ràng kích thích Trương Khải Phân, nhưng bà ta không thể đánh con gái yêu quý mình, chỉ có thể ngồi trên mặt đất bắt đầu giở trò, đấm ngực và khóc lóc đến cứu mạng. Mẹ làm việc rất vất vả để nuôi dạy con thành người, bây giờ con lại đi giúp người ngoài đến bắt nạt mẹ. Mẹ là mẹ ruột của con đó. Lúc này sắc mặt của Đường Tiểu Hoa khó nhìn đến cực điểm. Cô ta ở trước mặt mọi người và con cháu luôn luôn là hình ảnh phụ nữ đàng hoàng. Không chỉ mọi người đều biết cô ta ngoại tình, hôm nay còn có một người mẹ vô lý, làm cô ta mất mặt. Mẹ đứng dậy rồi nói. Đường Tiểu Hoa kiên nhẫn muốn đỡ Trương Khải Phân đứng dậy, nhưng Trương Khải Phân đang tức giận, làm sao có thể dừng lại ở đây, trực tiếp nằm xuống đất, khóc lóc để hàng xóm phán xét. Còn muốn cảnh sát đến đây để bắt người mê hoặc con gái bà ta Lưu Hạo. Lưu Hạo vừa nghe, sợ toàn thân toát mồ hôi lạnh, trốn sau lưng Đường Tiểu Hoa. Trương Khải Phân thấy tình huống này, nhẹ nhàng đứng dậy khỏi mặt đất, lại lao tới chỗ Lưu Hạo. Đường Tiểu Hoa vội vàng bảo vệ Lưu Hạo. Tôi nhân cơ hội này đá một cái. Đường Tiểu Hoa trong dáng con chó hoang ăn phân, ngã xuống đất. Tôi lập tức đi qua và dẫm lên ngực cô ta. Đường Tiểu Hoa, con trà xanh này, tôi đã đối xử với gia đình các người rất tốt, vậy mà cô lại giấu tôi làm chuyện bẩn thỉu này. Tôi điên cuồng nói ra một đống từ ngữ, gửi lời chào đến người thân của cô ta. Thấy con gái bị đánh, Trương Kề Phân cũng không thể quan tâm đến việc Lưu Hạo, nhanh chóng kéo tôi ra để bảo vệ Đường Tiểu Hoa. Tôi nhìn thoáng qua Lưu Hạo, giơ tay lên là một cái tát vào trán hắn. Đồ tiểu tam không biết xấu hổ, hôm nay cuối cùng cũng trút giận được cục tức bấy lâu này. Tôi nhanh chóng dừng tay giả vờ rời đi, không đi được bao xa thì trốn ở góc xem kịch. Đường Tiểu Hoa không dễ dàng miễn cưỡng đứng lên, trên gương mặt đau đớn không có chút máu nào. Trước sự soi mói của mọi người, cùng với mẹ về nhà, hàng xóm nhận ra tôi, nhìn tôi với ánh mắt thương hại. Tôi không nhịn được cười lên, chưa bao giờ cười vui như vậy. Đừng nhìn tôi nữa, các ngươi mau về nhà tích chút đồ ăn đồ uống đi. Ngày tận thế thây ma sắp đến rồi, tin hay không tùy các người. Đây là sự tử tế cuối cùng của tôi, ngày thây ma bùng phát còn 2 ngày nữa. Tôi tự do trở về nhà thuê. Hàng bên siêu thị cũng được giao đến rồi. Tôi nhanh chóng mở máy tính giám sát, vừa xem vừa uống nước. Trương Khải Phân luôn gây ồn ào, bôi dầu cho Trương Tiểu Hoa xong, không ngừng mắng Lưu Hạo. Mắng hắn từ nhỏ đã không biết xấu hổ, bây giờ lại câu dẫn Đường Tiểu Hoa. Trước đây là vì hắn, suýt nữa thì làm hại Đường Tiểu Hoa không vào được đại học, bây giờ còn muốn cướp nhà của bà ta. Đồ đàn ông hèn hạ, có bản lĩnh, cậu đi câu dẫn người khác đi. Tôi thấy cậu chính là muốn ngôi nhà này rồi. Mẹ, đừng nói bậy. Sao mẹ lại nói bậy rồi? Khi nó câu dẫn con, không phải vẫn ở với bạn gái cũ sao? Ai dám đảm bảo sau này bọn nó có làm gì không? Đường Tiểu Hoa nhìn biểu tình của Lưu Hạo, nhìn thấy Lưu Hạo có tí khó đoán. Tiểu Hoa, đừng nghe lời bà ta nói nhảm, tất cả mọi thứ đều thuộc về em cả. Trong lúc Trương Khải Phân và Lưu Hạo bắt đầu mắng chửi ầm ĩ, tôi hết nước ngọt uống rồi. Tôi mở thêm một chai nữa để tiếp tục xem kịch. Đến tối, tôi đang nhấp vào video nấu ăn. Điện thoại đột nhiên kêu lên, chính là Đường Tiểu Hoa gọi tới. Ngay khi tôi nhấc máy, cô ta đã khóc và xin lỗi tôi, còn nói trong lòng vẫn luôn yêu tôi. Cô xem tôi là tên ngốc à? Tôi đánh cô ta thành như vậy, bây giờ còn quay lại cầu xin tôi. Nước mắt cá sấu làm sao có thể cảm động được tôi. Tôi không thể nhìn thấy bầu trời. Cả ba người đều ở nhà mà không gây ồn ào nữa, nhưng vẻ mặt đều lo lắng giống nhau. Xem ra là sau khi chửi nhau xong, đột nhiên phát hiện người trả tiền nhà cho họ không có ở nhà. Tiểu Hoa khóc lóc cầu xin tôi về nhà. Tôi nhìn cô ta trên camera giám sát, cô ta không hề khóc. Tôi cười khổ một chút, đến tối nay tôi ở ngoài trước. Cô cho tôi một chút thời gian bình tĩnh được không? Được, Sơn Thành. Thực ra em cũng rất đau khổ. Hôm nay nhìn anh rời đi còn khó chịu hơn cả lúc anh đánh em yêu anh bao nhiêu anh có biết không? Chúng ta đã ở bên nhau lâu như vậy. Tôi hiểu cô. Tôi nhẹ nhàng nói đến cô đừng làm khó gì nữa.
Cô là con gái yêu quý duy nhất của bà ấy cũng chỉ là sót con gái thôi. Lưu Hạo cũng vậy, dù sao thì anh ấy cũng là người tốt với cô. Cô phải tốt với anh ta. Lương thiện đến cực điểm. Bản thân tôi cũng cảm thấy buồn nôn. Đường Tiểu Hoa hoàn toàn không nghĩ tôi lại thấu hiểu lòng người như vậy. Nhanh chóng nói với tôi. Trưa mai khi về em sẽ mang theo ít đồ ăn ngon. Mọi người đợi em ở nhà. Có chuyện gì chúng ta cùng nhau thương lượng. Trương Khải Phân đột nhiên cướp điện thoại di động. Sơn Thành, là gì đưa người đàn ông đó đến? Là gì không tốt, con tha thứ cho dì đi. Tiểu Hoa nhà chúng dì vẫn rất yêu con. Tôi chỉ bóc khẩu súng rỗng. Dì, con biết rồi, dì đã hứa với con là ngày mai không được ra ngoài. Chờ con mang nhiều đồ ăn ngon về. Được không? Đến được. Sau này dì chắc chắn sẽ đối xử với con như một đứa con trai. Đáng chót, tin bà cái quỷ. Tôi trực tiếp cúp điện thoại. Các người nhất định đừng đi nhé. Nếu như đi tôi còn xem kịch như thế nào được. Đến trước khi dịch bệnh bùng phát. Tôi ngủ rất ngon. Khi tỉnh dậy, tôi cầm điện thoại lên và xem thời gian. Trang web đầy đến một tin tức. Bệnh viện có bệnh nhân hôn mê, đột nhiên đứng dậy liền bắt đầu cắn người bừa bãi, bây giờ đã được kiểm soát. Các bên liên quan đang tiến hành điều tra thêm. Chính thức nói với mọi người nhất định phải chú ý an toàn. Kiếp trước không chú đến tin tức này. Thảm họa toàn cầu bắt đầu từ đây. Không ai biết tại sao. Cũng không biết có bao nhiêu người ngay từ đầu bị nhiễm bệnh. Rồi mọi thứ bắt đầu rối tung lên. 3 tiếng sau, trên trang web bắt đầu xuất hiện đủ loại tin tức bùng nổ. Những người rõ ràng đã qua đời. Ngay cả khi chỉ còn lại một chân cũng phải bỏ khuyết tật. Điên cuồng đi cắn người sống. Một ngày trước khi dịch bệnh bùng phát, tôi vừa ăn sáng vừa đọc tin tức. Tin tức trên mạng là một mớ hỗn độn. Tôi nhanh chóng mở camera giám sát, phát hiện Trương Khải Phân, bọn họ đang hoảng loạn lấy hết mọi thứ trong nhà. Thức ăn đều chuyển ra ngoài. Xếp chồng lên nhau, Lưu Hạo khó thể tin được. Sao trong nhà chỉ còn lại ít đồ như vậy? Trương Khải Phân cắn răng suy nghĩ một chút. Chắc chắn là Sơn Thành, thằng khốn đó cho chúng ta đi du lịch. Không có ở nhà nên ăn hết đồ ăn rồi. Tôi ngẩng đầu lên cười đúng. Cái nhà chớt tiệt này chỉ lo mắng tôi. Không bao giờ quan tâm đến sự sống chết của tôi. Đường Tiểu Hoa định ra ngoài kiếm chút gì ăn. Lưu Hạo biểu cảm như một cô gái. Bụng anh không thoải mái. Không đi được, đến Trương Khải Phân liếc anh ta một cái. Vào bếp lấy một con dao làm bếp. Đi ra ngoài với Đường Tiểu Hoa. Tốt quá rồi. Mang theo tất cả các đồ mà tôi đã chuẩn bị rồi. Khi tôi đang thấy tiếc vì không thể nhìn thấy họ giành đồ với nhau, không ngờ nhóm khu phố lại trực tiếp nổ tung. Trương Khải Phân gì đó. Bà vì một túi gạo cầm dao chém tôi không chớt. Bà đợi đó tôi lập tức đến nhà bà báo thù. Con tiện nhân đó vì muốn cướp rau xanh trên tay tôi đã cắn tôi một cái. Cũng không biết bà ta có bị nhiễm virus không. Con gái bà ta vì để bản thân chạy trốn. Tôi tận mắt nhìn thấy cô ta đẩy người khác vào đống thây ma. Gia đình này thật độc ác. Trương Khải Phân ngồi trên ghế sofa và bắt đầu lên tiếng. Phải đó, tôi có virus. Cẩn thận tôi lây nhiễm cho cả nhà các người. Còn dám mắng con cái tôi. Các người thử xem, đến đám này không ổn là người một nhà. Ngày đầu tiên đã khiến dư luận phẫn nộ. Trương Khải Phân ném con dao làm bếp xuống đất. Cái thứ gì vậy? Còn chưa cắt được mấy cái là hỏng rồi. Lưu Hạo giật mình. Hai người nói xem đám người trong nhóm có thật sự chạy đến nhà tìm chúng ta tính sổ không? Đến Đường Tiểu Hoa trên mặt đầy ác ý. Đến cái gì? Không thấy bên ngoài bây giờ lộn xộn như vậy. Họ có dám tới đây không? Họ kiểm tra qua một chút. Nhưng thứ giành được cũng chỉ có mấy cây rau xanh và một túi gạo, có thể sống được vài ngày. Không sao đâu, tôi đã có đài phát thanh cho tôi từ lâu rồi. Quản lý tài sản nói sáng nay đã đóng cửa cống của bọn họ rồi. Tôi cũng bảo anh ta đi dự trữ thêm một ít đồ ăn. Nếu không họ sẽ sớm phát hiện ra không có nước. Tôi tắt máy quay, bắt đầu làm bất cứ điều gì mình muốn trong ngôi nhà cho thuê. Lấy gia vị lẩu và nguyên liệu ra bắt đầu sấy khô. Giờ ổn rồi, không ai cướp của tôi. Vậy thì thả lỏng bụng cứ làm gì mình muốn. Một ngụm tôm, một ngụm bia, đây mới gọi là sảng khoái. Sau khi ăn uống, trực tiếp nằm trên giường bắt đầu xem tivi. Vô thức thì ngủ thiếp đi. Thật vui vẻ. Qua đêm đầu tiên của ngày tận thế. Ngày hôm sau tôi ngủ đến khi tự nhiên tỉnh dậy. Không vội không chậm mở máy tính. Xem camera lập tức cười. Nhìn thấy Trương Khải Phân lại quỳ trước mặt Đường Tiểu Hoa. Không ngừng dập đầu. Mà Đường Tiểu Hoa thì cầm điện thoại di động không ngừng quay video. Lưu Hạo nhìn qua mặt không biểu cảm. Sau khi quay xong, Trương Khải Phân lau nước mắt và nước mũi. Lấy một chai nước lên uống một hơi là hết. Khát chót lão nương rồi. Tôi bỗng nhiên nhớ ra chắc chắn sẽ có bất ngờ.
nhanh chóng mở nhóm chủ sở hữu. Quả nhiên nhìn thấy Đường Tiểu Hoa gửi video vừa quay vào. Trong video Trương Khải Phân khóc lóc om sòm, không ngừng dập đầu. Trước đây đều là lỗi của tôi đã quỳ lạy các bạn rồi, nhưng nhà chúng tôi thực sự không còn một giọt nước nào nữa. Tôi còn uống nước tiểu nữa, làm ơn cho tôi xin ít nước với. Các người muốn tôi làm gì cũng được, xin thương xót chúng tôi với. Không ai trong nhóm chủ sở hữu quan tâm đến bà ta. Giây tiếp theo, tôi thấy mình được thêm vào một nhóm khác. Chủ nhóm không thêm Tiểu Hoa. Một người lớn tuổi như vậy cũng quá khổ rồi. Đúng vậy, làm cho mẹ già nhà tôi xem khóc luôn. Bà già Trương Khải Phân đó đáng đời. Các người ai yêu thì người đó đi. Ai cũng có cha mẹ. Các người thật sự thờ ơ như vậy sao? Nếu chúng ta không giúp đỡ lẫn nhau trong ngày tận thế, vậy chúng ta có khác gì mấy thây ma ngoài kia không? Mỗi chúng ta đều có khả năng trở thành thây ma. Tôi không ngạc nhiên khi có một người tốt bụng. Nhưng giúp thì cũng phải giúp những người đáng để giúp. Tôi cũng rất muốn giúp. Gửi ảnh chụp màn hình giám sát Trương Khải Phân vừa uống nước. Gửi vào trong, các chủ nhà đều tức giận. Người vừa rồi còn thương hại họ không nói chuyện. Nhóm trước đó cũng đã giải tán. Đường Tiểu Hoa trợn mắt, bắt đầu chửi thề không ngừng. Nếu như nói Đường Tiểu Hoa trước đây là một người lịch sự, còn Đường Tiểu Hoa bây giờ bại lộ bản chất. Đó là điều tôi muốn. Tôi bắt đầu nướng xiên thịt cừu trên lò nướng không khói. Mỗi ngày ăn thịt hình như cũng không tốt lắm. Vì vậy, tôi đã tự làm cho mình một món salad trái cây, còn thêm mấy quả dầu nữa. May mà tôi có tấm năng lượng mặt trời và pin siêu lớn. Không cần lo lắng về vấn đề sử dụng điện. Sau khi ăn xong tôi nghe thấy camera giám sát trên máy tính có tiếng nói. Tôi vội vàng đi xem. Kịch hay bắt đầu rồi. Đồ ăn đồ uống sắp hết rồi. Hàng xóm trong khu phố cũng không ai để ý đến họ, lại không dám ra ngoài. Lúc này ba người đều mang tâm tư riêng. Trương Khải Phân kéo Đường Tiểu Hoa vào phòng bếp, nói nhỏ thương lượng. Mẹ nói này con gái tên Lưu Hạo đó, ăn nhiều thế. Một người đàn ông lớn ở đây cũng không thể giúp chúng tôi tìm vật tư, hay là chúng ta đuổi nó ra ngoài đi. Đường Tiểu Hoa im lặng một chút. Tôi có thể thấy cô ấy đang do dự. Có lẽ Trương Khải Phân cũng nhìn ra rồi. Tiếp tục xúi giục, đợi cho đến khi virus qua đi. Người đàn ông như Lưu Hạo, con muốn bao nhiêu thì có bấy nhiêu. Một người suýt nữa không tốt hít như hắn, làm sao có thể xứng với con? Có đạo lý. Đến Đường Tiểu Hoa gật đầu. Hai người thương lượng ngày mai sẽ thực hiện. Ngay cả tôi cũng không ngờ đến nhanh như vậy. Đến lúc đi ngủ vào ban đêm, Lưu Hạo lại bắt đầu quyến rũ Đường Tiểu Hoa. Tôi ghê tởm đến cực điểm, chỉ tắt video và để lại âm thanh. Lưu Hạo còn không ngừng nói đến vợ à, anh thực sự rất yêu em. Nhưng bây giờ Đường Tiểu Hoa không trả lời hắn ta như trước nữa. Vài phút sau, Lưu Hạo thở hổn hển nói với Đường Tiểu Hoa. Hôm nay thấy Trương Khải Phân giấu hết đồ ăn. Sau đó liền theo gợi ý đuổi Trương Khải Phân ra ngoài. Dù sao bà ta cũng không sống được bao lâu. Hắn mới là gia đình cuối cùng của Đường Tiểu Hoa. Tôi tắt máy tính và bắt đầu ngủ. Ngày mai chuẩn bị xem đêm chung kết. Một bên là dù thế nào cũng sẽ bảo vệ mẹ mình. Một bên là người tình nhỏ rất ngoan ngoãn nghe lời. Tôi rất mong chờ cuối cùng Đường Tiểu Hoa sẽ chọn như thế nào. Ngày hôm sau tôi dậy rất sớm. Tôi thấy cả ba người họ đều thức dậy trên camera. Cần tiết kiệm khẩu phần ăn, không ăn sáng, tất cả đều nằm trên ghế sofa. Tôi thấy Trương Khải Phân đưa cho Đường Tiểu Hoa một cái nháy mắt. Đường Tiểu Hoa lập tức nói chuyện với Lưu Hạo, khéo léo đánh lạc hướng sự chú ý của hắn. Trương Khải Phân nắm lấy cây gậy đánh vào đầu của Lưu Hạo. Nghe thấy Lưu Hạo một tiếng hét thảm thiết liền ngất xỉu trên mặt đất. Tranh thủ bên ngoài còn chưa có thây ma, Trương Khải Phân nhanh chóng cùng với Đường Tiểu Hoa khiêng Lưu Hạo ném ngoài cửa. Đang định ném Lưu Hạo ra ngoài thì không ngờ Lưu Hạo lại tỉnh dậy. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, nắm lấy khung cửa. Các người không thể làm thế với tôi. Cảnh tượng trước mắt này, nó giống hệt như kiếp trước của tôi. Lưu Hạo tuyệt vọng cầu xin họ đừng làm như vậy với anh ta. Bảo Đường Tiểu Hoa nghĩ đến đứa bé trong bụng. Đứa bé nào? Đó là một đứa con hoang. Ngày mai tôi sẽ đến Lưu Diệu. Trương Khải Phân chạy vào bếp lấy dao ra, mắt nhìn chằm chằm vào Lưu Hạo, cầm lấy dao và chém vào người hắn. Đây là con dao làm bếp tôi chuẩn bị cẩn thận. Chỉ nghe thấy rên một tiếng, dao làm bếp bị gãy làm đôi. Đường Tiểu Hoa cũng mắng một câu chửi thề. Vừa bật đèn nhìn thấy một con dao làm bếp như vậy gần như ngớ ngẩn. Cũng không quản được nhiều như vậy, chỉ cần nhặt con dao gãy lên đâm loạn vào đầu của Lưu Hạo.
Nỗi đau đớn trên đầu khiến Lưu Hạo tức giận. Hắn dùng sức thoát khỏi Đường Tiểu Hoa, chộp lấy nửa còn lại của con dao làm bếp bị gãy, điên cuồng rớt Trương Khải Phân. Bà già nhà ngươi, chót đi chót đi. Trương Khải Phân lập tức phát ra tiếng rên. Trên người nhanh chóng bị máu nhuộm đỏ. Nằm xuống đất, con cái, mau cứu mẹ đi. Tiểu Hoa kinh hoàng nhìn bọn họ, đã sợ hãi không biết phải làm gì. Lưu Hạo vươn bàn tay đầy máu đi về phía Đường Tiểu Hoa. Tiểu Hoa cuối cùng cũng phản ứng lại, hai chân run rẩy. Tiểu Hoa, chúng ta cùng nhau ném bà ta ra ngoài. Thầy ma đến rồi. Lưu Hạo mặt không biểu cảm, nâng dao làm bếp lên với Đường Tiểu Hoa. Nhưng giây tiếp theo, thầy ma liền ngửi thấy mùi máu nhanh chóng chạy tới, bị lật xuống đất, từng con một. Trương Khải Phân bị thương nặng cũng không thể sống sót. Đường Tiểu Hoa bị cảnh tượng trước mắt này sợ hãi run rẩy. Cô ta muốn nhân cơ hội đóng cửa, nhưng cái đầu của Trương Khải Phân đang đè lên cửa. Tiểu Hoa không chút do dự giơ một chân lên, đá bà ta ra ngoài. Ngay trước khi một thầy ma xuất hiện, đã đóng cửa lại, ngã xuống đất một cái, trực tiếp sợ đến tiểu ngay tại chỗ. Tiểu Hoa, cứu anh với, cứu mạng con gái, cứu mẹ với. Bên ngoài không ngừng truyền đến từng tiếng kêu thảm thiết, nhưng nhanh chóng không có động tĩnh gì. Tấm cửa bị đập liên tục, càng ngày càng nhiều, càng ngày càng mạnh, như thể cả căn nhà đang rung chuyển. Bản năng sinh tồn phơi bày tội lỗi ẩn sâu trong lòng con người. Mặt xấu nhất, Đường Tiểu Hoa vẻ mặt tuyệt vọng. Tôi điều khiển máy tính mở loa giám sát. Đường Tiểu Hoa, cô còn nhớ tôi không? Đường Tiểu Hoa đột nhiên giật mình, bận rộn nhìn xung quanh đến anh còn sống. Tôi căn bản không để ý đến cô ta, tiếp tục nói. Nhớ khi chúng ta mới gặp nhau không có gì cả. Tôi đã cố gắng để làm cho cuộc sống của chúng ta tốt hơn. Sau đó, chúng ta có nhà có xe. Sao cô lại phản bội tôi? Đường Tiểu Hoa quỳ trên mặt đất không ngừng dập đầu đến xin lỗi. Xin lỗi Sơn Thành. Em cầu xin anh mau đến cứu em đi. Là một đứa trẻ mồ côi, tôi chỉ muốn có một gia đình trọn vẹn và ấm áp. Tôi nghĩ rằng thông qua những nỗ lực của tôi, cô có thể cho tôi ngôi nhà tôi muốn. Nhưng cô vẫn luôn đối xử với tôi như người hầu và máy rút tiền. Gia đình các người lúc nào cũng đang hút máu của tôi. Ngay tận thế đến rồi còn muốn ném tôi ra ngoài cho thầy ma. Cô là một con trà xanh, con cái rác rưởi. Cô biết bây giờ tôi nhìn thấy cảnh này của các người vui đến mức nào không? Ha ha, Đường Tiểu Hoa sửng sốt, ngồi bất động trên mặt đất. Ngay lúc này, tấm cửa đột nhiên bị mở ra. Người được mùi hương của người sống thây ma tràn vào, hướng về phía Đường Tiểu Hoa liền nhào qua. Đầu tiên gương mặt biến dạng của Trương Khai Phân và Lưu Hạo đã bị nhiễm bệnh. Tôi đã biết kết quả, không muốn xem nữa. Nhắm mắt lại, rất vui vẻ thở phào một hơi. Đây là kết quả họ tự gây ra. Tôi đã thành công rồi. Ngày đầu tiên của tháng thứ 2, tôi bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa bất ngờ. Nhanh chóng mở camera giám sát, nhìn thấy một người đàn ông mặt vàng da gầy đang dùng thanh sắt gõ cửa nhà tôi. Không cần nghĩ cũng đoán được hắn mất bao nhiêu công sức mới đến được đây. May mà chỉ có một mình hắn, không có đồng bọn nào khác. Cửa của tôi cũng rất chắc chắn. Mặc dù như vậy, tôi vẫn lấy cây gậy kính thiên văn ra và lặng lẽ đi đến cửa. Lúc này tôi không dám xem nhẹ. Người đàn ông kia gõ một lát không được mở cửa, đã bỏ cuộc. Tôi không dám ngủ nữa. Đây là những ngày tháng căng thẳng nhất trong những tháng qua. Đã nửa năm kể từ ngày tận thế. Trong thành phố bỗng nhiên có tuyết rơi. Tôi nhẹ nhàng kéo một khe ở rèm cửa, nhìn ra ngoài. Vì cái lạnh của thời tiết làm cho hoạt động của thây ma trở nên rất chậm. Đặc biệt là lâu ngày không ăn được người sống, cơ thể họ bắt đầu khô héo và bất lực. Tôi xé một gói khoai tây chiên, vừa ăn vừa bật FM của radio. Ồ, cuối cùng tôi cũng nhận được tín hiệu. Xin mọi người hãy chú ý an toàn. Cả thành phố vẫn chưa bỏ cuộc. Hãy cố gắng giúp đỡ lẫn nhau. Nếu cần, bạn có thể nhờ đội tuần tra giúp đỡ khi tuần tra. Họ sẽ cho thức ăn. Mặc dù đồ của tôi rất nhiều, nhưng vẫn rất vui khi nghe tin tốt như vậy. Tôi thấy vài người dũng cảm ra ngoài đi tìm thức ăn, bởi vì không phải ai cũng có thể nhận được tin tức này. Nửa tháng lại trôi qua. Trên bầu trời bỗng nhiên bay đến rất nhiều máy bay. Trên mặt đất cũng có rất nhiều xe bắt đầu phun thuốc khử trùng. Máy bay sau khi phun nước, tôi nghe thấy tiếng người bên ngoài cổ vũ.
nhịn không được kéo rèm cửa hò reo với họ. Cứ như vậy liên tục phun mấy ngày. Cuối cùng cũng nhìn thấy những người mặc đồ bảo hộ bắt đầu dọn dẹp thây ma. Thây ma bị báo thù từng đống một bị đưa đi. Tôi cũng nhìn thấy ai đó đang dọn dẹp những thây ma còn sót bên trong tòa nhà. Ngày hôm sau có người cầm loa lớn bắt đầu hét. Ha ha! Lúc này tôi mới kéo rèm cửa dày ra, đẩy cửa sổ ra, chào đón ánh nắng rực rỡ. Tôi đã sống sót rồi.